có cái ông hiệu trưởng đó, ông là hiệu trưởng đại học Bắc Kinh. Khi mà sang cái đại học Đài Loan thì ông làm hiệu trưởng đại học Đài Loan được 1 năm rưỡi thì ông chết, tức học máu rồi mới chết. Tại vì quốc hội đã đè nén ông ta, thì ông học máu, cái ông bảo vệ cái sự tự do của đại học, và quốc hội thì muốn kiểm soát đại học, ông từ chối. Thành thì ông 1 năm rưỡi học máu chết. Nhưng đại học để kỷ niệm ông ta, để xây mộ ông ta trong trường và đặt cái tiếng chuông đại biểu cho đại học Đài Loan là tiếng chuông họ phó tự do. Cái câu chuyện là cái truyền thống của đại học chúng tôi là tự do. Cái chuyện không. Bây giờ chúng ta trở lại cách mạng, cách mạng của Đài Loan. Tôi nói 30 năm trước, nếu mà từ xã hội cho đến giáo dục, cho tất cả mọi cái thì chúng ta thấy có cái gì hình như rất giống chúng ta. Bây giờ cái điểm thứ ba nữa, ở bên đây chúng tôi có gọi là cái gọi quốc hội, là quốc hội vạn niên, tức là 1 vạn năm vẫn giống nhau, cũng như ông nói. Dĩ nhiên chẳng ai là sống đến 1 vạn năm cả, nhưng mà ông Tử Tế Thạch để nó bảo vệ quyền lợi của ông ta đó, thì ông mới đưa ra một lý do như này: đây là trong cái thời kỳ chiến tranh không thể tổ chức bầu cử được, thế thì tất cả những đại biểu của quốc dân đảng ở bên Trung Quốc tiếp tục làm đại biểu của người dân ở bên Đài Loan cho đến khi chết. Thì có những ông già Minh Cung 80 tuổi vẫn là đại biểu của quốc dân. Một hôm cái ông thư ký của chi bộ của đảng ở trong trường lãnh đạo tôi nói: thưa giáo sư, bây giờ giáo sư đã 30 mấy tuổi rồi, cũng phải ra giúp cái gì cho xã hội chứ. Mình nói: ông muốn gì? Bây giờ chúng tôi đề nghị giáo sư là làm đại biểu quốc hội. Mình hỏi tại sao? Ông nói như thế này: cái đại biểu quốc hội cao vùng Đông Nam mới chết, bây giờ chưa có người thay thế. Và bây giờ có một ông người Việt Nam tên là Phan Lạc Hóa, vùng Kiên Giang. Khi ông trở về Đài Loan thì là đại biểu quốc hội cho tất cả hoa tiểu của cái vùng Đông Nam Á. Ông chết, thế thì kiếm một cái đại biểu quốc hội mới mà không phải bầu gì hết, cho đảng đưa vào quốc hội vạn niên, mà lương lớn gấp 3 lần lương giáo sư. Ông nói vậy, tôi nói điều kiện như thế nào? Ông nói 2 điều kiện. Thứ nhất là giáo sư phải gia nhập quốc tịch của Trung Hoa Dân Quốc. Cái thứ hai là giáo sư phải nhập làm đảng viên của đảng Quốc dân đảng. Cái đảng chúng tôi đề cử ra, mình nói miễn thảo, tôi là không thể nói chuyện được với ông nữa, tôi không có chấp nhận. Tôi hỏi tại sao? Mình nói tôi bây giờ sinh viên nó yêu quý tôi mà nhận làm đại biểu quốc hội thì chẳng má nào nó đến nghe nó chúng tôi, cả ngày nó chỉ chửi tôi thôi, tôi dạy gì. Nghĩa là cái quốc hội nó không có bầu, nhưng mà luôn luôn đại diện cho và luôn luôn là tiếng nói của người dân. Khi mà chúng ta lấy cho Hoàng Nghị sĩ cái ông Phước đã ở trong Sài Gòn này, luôn luôn đại biểu cho tiếng nói của miền Nam, y hệt như vậy. Chẳng biết ông đại biểu cho ai, nhưng cái nhân dân tiếng nói của người dân, đấy là cái quốc hội của chúng tôi. Đến năm 1900 khi mà ông Tưởng Vĩ Quốc ông ấy quyết định thay đổi, ông Tưởng Vĩ chết năm 1988, 87, 88, thì ông Lý Đông Kinh cái thằng người ta dẹp luôn cái quốc hội, bắt đầu hoàn toàn bổ thôi. Từ đầu đến cuối thì do người dân bổ ra và được tự do tranh cử, thì quốc dân đảng lần nào cũng thua hết, gần như lần nào cũng thua hết, cho đến năm thời Trần Duy Nhật hoàn toàn thua hoàn toàn, là đảng đối lập với đảng tổng thống và lãnh đạo. Tôi nghĩ đấy là một cái bài học về tổ chức xã hội, nhưng mà nó có liên quan gì đến gọi là cái trong đại học? Đại học chúng tôi cũng tương tự. Hồi xưa khi chúng tôi có cái hội đồng của giáo sư trong trường thì toàn là ông chủ nhiệm khoa, toàn là khoa trưởng hay là viện trưởng, hay là bên này chúng ta gọi là các hiệu trưởng. Cái chúng tôi có 11 trường, 11 viện, tức là tương đối với 11 đại học bên này. Thì ở trong cái hội đồng của cả toàn trường có hơn 100 người thì cái quan chức thì chiếm hết 80% rồi. Còn đại biểu của giáo sư bầu ra được 20%. Và sinh viên không có đại biểu. Bây giờ sinh viên họ bắt buộc phải bầu họ vào. Thì bây giờ chúng tôi sinh viên có đại biểu trong hội đồng của giáo sư, của hội đồng nhà trường. Sinh viên có quyền đi bầu hiệu trưởng. Sinh viên có cái tiếng nói riêng của họ. Tức là một cái kiểu tôi nói là tương đương giống như cái kiểu chính trị, nên như là luôn kia với nhau, có một cách đổi mới. Và như vậy thì cái mục đích chính chúng ta vẫn được. Nếu mà sinh viên là cái linh hồn của đại học thì phải giáo lại quyền giáo chứ. Còn nếu mà giáo sư bây giờ cái quan điểm nữa là cái thứ năm, khi người ta hỏi tôi khi đến ngày 19 hay là ngày 20 tháng 11 thì ngày giáo ở Việt Nam, thì tôi thấy Việt Nam rất tôn trọng các thầy, quả cáp đầy. Ở bên Đài Loan bây giờ vậy, các học sinh ở trong trường tôi Việt Nam nó bao giờ cũng đến thăm thầy và tặng quà cho thầy, mỗi lần tôi từ chối cả.
Ở bên Đài Loan hồi xưa y hệt, cứ đến ngày nhà giáo, đến ngày lễ khổng tử thì học sinh đến lượt được quả cắt được thầy. Tôi từ chối hết, và đi diễn hết rồi trả tiền cho thầy, tôi từ chối hết. Tôi nói ví dụ như thế này, tôi không cần, tại vì tôi có đồng lương là trả tiền cho tôi rồi, tại sao tôi phải lấy thêm tiền? Rồi tôi nói đôi đùa hơn nữa, tôi dạy học thì các anh phải trả tiền cho tôi rồi. Thì bây giờ tôi phải có trách nhiệm với các anh thôi, tôi không cần tiền. Thế nhưng về sau có những cái luật đặc biệt là giáo sư cấm không được nhận quả cải, giáo sư cấm không được nhận tiền thêm. Còn nếu như trường hợp mà tôi đến đây, trường hợp tôi được lấy lương Đài Loan mà đến đây lấy tiền lương của ông giảng viên Trung là về nhà tôi bị phạt nặng. Nhưng mà tôi nói nếu ông giảng viên Trung cho số tiền để tôi đi uống cà phê thì được, nhưng mà lấy tiền lương thì không được. Đây là cái luật mà ở bên đó ra thì tôi nói cái cách mạng của sinh viên là đặt lại cái vấn đề chủ thể, bây giờ họ đặt lại là cái chủ thể là sinh viên. Thì từ đó chúng ta suy tư về trung học, cái tiểu học, người học sinh trung học cần gì, phải phân cấp các trường như thế nào đều theo cái năng lực giảng dạy cũng như cái cần thiết của sinh viên cũng được phân cấp lại. Đó là cái thay đổi của Đài Loan về vấn đề mà chúng ta cái nhà ban cho bây giờ chúng ta sẽ đi sâu vào họ thay đổi như thế nào. Có lẽ cái đó là quan trọng hơn và chúng ta có thể thấy được và chúng ta có làm được. Tôi muốn nói Đài Loan rất gần Việt Nam. Cái người Đài Loan và người Việt Nam là rất gần nhau ở cái nào họ suy nghĩ rất gần nhau. Họ có thói xấu giống như nhau và họ có tài năng giống như nhau. Và cái tài năng của chúng ta đáng quý trọng. Cả một cái Trung Quốc vĩ đại, 1.300 triệu dân, chưa có đứa nào đạt được giải Nobel. Chúng ta có tất cả 5 người Hoa đạt được giải Nobel, kiểu hồi sẽ nằm bên Đài Loan hết, và bên Mỹ hết, chả có anh nào ở bên Trung Quốc hết. Trongนี้có một người Đài Loan chính thức đạt được giải Nobel ở trong trường của chúng tôi, giáo sư Lý về giải về hóa học năm 1976, 1983, giáo sư Đinh giải Nobel về vật lý năm 1974. Tại sao bên Trung Quốc không đạt được giải Nobel mà bên Đài Loan được? Đặc biệt như vậy, tại sao người Việt Nam chúng ta đạt được giải Fields mà bây giờ người Trung Quốc vẫn chưa đạt được? Người Trung Quốc bây giờ vẫn chưa có ai đạt được giải Fields. Có mấy tên người Trung Quốc đến sân giá thì nó nằm ở Singapore, nó nằm ở bên Australia, nó nằm ở bên Mỹ, chứ nó đâu nằm ở Trung Quốc đâu. Thì nếu mà chúng ta vậy đó, thế này như này, tôi nói này, cái người Việt Nam rất tài năng giống như người Đài Loan, có những thói xấu y hệt như người Đài Loan, có những cái đặc sắc như người Đài Loan. Vậy thì câu hỏi y hệt người Đài Loan tôi đặt cho Singapore 20 năm trước, tại sao thằng Sinh nó làm được mà tao không làm được? Tại sao Đài Loan nó làm được mà người Việt Nam chúng ta làm được? Có lẽ chúng ta đặt câu hỏi như nhau. Vậy thì người Đài Loan 20 năm trước nó đặt câu hỏi tại sao người Sinh làm được mà chúng tôi không làm được? Rồi 10 mấy năm trước nó đặt câu hỏi tương tự như người Đại Hàn, tại sao người Đại Hàn mà làm được mà chúng tôi không làm được? Biết là người Đại Hàn tại sao nó có thể bắt 2 ông tổng thống vào tù mà chúng tôi không bắt được Trần Thị Viễn vào tù? Bây giờ nó bắt ông Trần Thị Viễn vào tù rồi, nó đạt được như Đại Hàn rồi. Bây giờ nó tôi làm cũng như Singapore rồi, nó lên được như Singapore rồi. Câu hỏi đặt ra gì này? Vậy thì làm như thế nào? Tôi nói hôm nay là cái tổ chức, cái sinh viên, cái dân chủ là cái rất quan trọng, là ảnh hưởng đến vấn đề giáo dục của Đài Loan. Thì trong cái bài tôi viết vào tháng 8 gửi cho Trung ương Đảng, tại Trung ương Đảng qua cái Bộ Ngoại giao của Việt Nam mình ấy, nhờ tôi viết một cái số đề án về cải cách giáo dục của Việt Nam. Và tôi chắc là họ sẽ không chấp nhận ý kiến của tôi rồi, nhưng tôi biết thì trong cái đề nghị đầu tiên là phải cải cách về chính trị, phải cải cách về kinh tế, tại vì giáo dục, kinh tế và chính trị không bao giờ có thể tách rời ra khỏi nhau. Mặc dù mình muốn tách rời không thể tách rời. Vậy thì bây giờ tôi trở lại cái vấn đề Đài Loan nó cải cách dân chủ, nó cải cách về cái vấn đề giáo dục cùng một lúc và kinh tế cùng một lúc. Vậy thì nó thay đổi như mà có dịch ra đó, tức là xã hội khai phóng, xã hội mở, có cô cười. Ông ấy đưa ra một cái lý rất tức cười. Khi người ta hỏi khoa học là gì, thì hồi xưa chúng tôi có định nghĩa dễ thôi, khoa học là gì? Là tạo ra các loại trí thức luôn luôn đúng và luôn luôn cần thiết. Cái đó là cái trí thức này khoa học. Nhưng mà cái loại thứ hai vào thế kỷ thứ 17 thì nó không. Khoa học là gì? Khoa học là tạo ra những cái phương pháp có thể đạt được mục đích đó. Nếu anh phương pháp trúng thì cái đó là khoa học. Ví dụ thực nghiệm, thí nghiệm là cái khoa học. Anh không làm thí nghiệm thì anh không phải là khoa học. Anh triết học, anh là nhân văn, anh không phải khoa học, về cái anh muốn làm thí nghiệm
Còn như chúng tôi ở trong khoa học tự nhiên thì làm thí nghiệm thì chúng tôi là khoa học. Ông Quốc Cường đưa ra quan điểm mới, không phải về cái sai biết về khoa học là cái gì? Khoa học là chỉ có phê bình thôi. Anh cứ phê bình, anh mà thiếu phê bình này không phải là khoa học. Cái quan điểm quan trọng là tôi phê bình như thế nào cái gì? Chúng tôi gọi là phản biện. Tôi tìm ra cái sai và tôi đưa ra cái giải quyết cái sai đó, và tôi lại thí nghiệm cái sai đó có trúng hay không. Mà nếu mà nó trúng mà tôi không đạt được thì tôi tạm thời chấp nhận, nhưng mà tôi tiếp tục phê bình, tôi tiếp tục gọi là phản biện để tìm ra cái mới nữa. Và như vậy đó thì cái kiến thức, cái trí thức của mình nó tăng trưởng, nó luôn luôn có cái mới, và cái đó mới là cái khoa học. Thế là khoa học là luôn luôn có một cái sự tăng trưởng của trí thức, chứ không phải tìm ra với cái đã cố định rồi không bao giờ thay đổi trí thức. Nó không phải là cái phương pháp quyết định, mà chính cái quan niệm phê bình quyết định. Tôi đưa đến quan niệm là cái đó ảnh hưởng đến đại học. Thành ra khi một cái đảng đối lập họ có đưa đến ý kiến đó, thì chúng tôi đặt ngược lại. Chúng tôi năm ngoái ông Thiên Quý của cái đảng đối lập ông đến thăm tôi, nói rất hay. Cái nhóm của tia sáng nói rất hay, của cái nhóm của cái trí thức, nhưng không có đưa ra giải pháp, mà đưa ra giải quyết cái nửa vời chưa đến đâu cả. Cùng lắm chỉ là một cái phương pháp rất nhỏ nhỏ, cái cải tiến nọ kia thôi. Thí dụ bây giờ cái chương trình cấp nhà nước, cái kiểm soát như vậy thì vẫn là cái chương trình cho cùng lắm là ông chia tiền cho chúng tôi, thế là có thể giải quyết không? Nó không giải quyết được cái chương trình là anh có ra một vạn chương trình, nó chẳng có cái giá trị gì, nó là cái chuyện khác. Tôi nói là cái vấn đề là cái tư tưởng của Popper, chúng ta tìm ra cái vấn đề, nhưng mà cùng một lúc chúng ta phải tìm ra cái giải pháp cho vấn đề. Cái thứ nhất. Và cái thứ hai là chúng ta không được phép gọi là mãn nguyện với cái giải pháp của chúng ta, phải tiếp tục phê bình và thay đổi cái biện pháp của mình và tìm cái hay hơn. Tại vì cái vấn đề nó càng ngày càng mới, cái vấn đề nó càng ngày càng rộng, nó cần liên quan vấn đề khác chứ không là cái vấn đề đó. Và bây giờ chúng ta dùng vào chính trị hệ như vậy. Khi ông Marx ông đưa cái giải quyết cho cái vấn đề này không công bằng trong cái hệ thống của tư bản, và ông đưa cái giải quyết là phải cái vấn đề về sau gọi là giới vô sản đứng ra lãnh đạo, nhưng mà không nghĩ là giới vô sản lãnh đạo sẽ tạo ra những cái vấn đề khác, và làm sao phải giải quyết vấn đề đó. Và chúng ta chỉ nghĩ là giới vô sản lãnh đạo là tuyệt đối, thế là cái vô sản giới lãnh đạo cuối cùng và không thể thay đổi nữa, nó biến thành giáo điều và nó tự chết, tại vì nó đi ngược lại với cái phương pháp khoa học của ông Popper. Vậy thì chúng ta trở lại cái phương pháp khoa học của ông Popper và Đài Loan đó, chúng tôi thấy ở đảo chúng tôi đó là cái rất quan trọng là cái phê bình, và chúng tôi chấp nhận phê bình và giáo sư luôn phê bình. Thành thử chúng tôi thí dụ như mỗi 2-3 năm thì cái syllabus, cái chương trình giảng dạy phải thay đổi, phải làm theo mới, hoặc là mỗi 5 năm bất cứ anh giáo sư như cấp nào trừ cái loại mà vứt đi thì vẫn phải bị duyệt xét lại tất cả các bài báo của anh có đủ chất lượng không, sinh viên nó điểm nó chấm lại cho ông như thế nào, các chương trình đưa ra như thế nào, ông có thể làm được ra bao nhiêu tiền, vân vân, nó phải xét lại hết. Chứ không phải là ông lên hàng giáo sư Kiều suốt đời ngồi đấy rồi hét ra lửa rồi chả làm cái gì cả. Mọi người đọc những cái bài của giáo sư Nguyễn Văn Dũng vẫn thể thấy rất rõ cái kiểu suy tư của phản biện hôm nay nó như thế. Vậy thì chút xíu kia tôi nói về những cái bài học của Đài Loan, thì tôi sẽ đưa ra một cái, tôi muốn nói là cái sự thay đổi, cái quan trọng là cái triết lý của họ là cái triết lý của Popper. Vậy thì câu chuyện về Popper tại sao nó ảnh hưởng đến Đài Loan chúng tôi, rồi hôm nay nó ảnh hưởng đến cái sau của Đài Loan là như thế này. Năm 1970 ở trong trường triết học chúng tôi có 2 ông giáo sư. Một ông giáo sư là giáo sư của nhà vua, tức là ông thầy của ông Tưởng Gia Thành. Một ông giáo sư khác là chống nhà vua. Cái ông chống nhà vua là học trò của ông Popper, và bạn thân của ông Hayek là nhà kinh tế đạt được giải Nobel, học trò của Popper. Cái ông học trò của Hayek đó, ông ấy dịch cái quyển sách xã hội mở của ông Popper sang tiếng Tổng, thì ông bị cấm và đuổi ra khỏi đại học, cấm cho dạy, để sau ông chết vì bệnh ung thư. Ông Hải Quang, anh Hải Quang, cái ông đó ảnh hưởng đến trường trọng. Trường trọng tôi theo cái trường phái đó đến năm 1975 thì trường trọng chúng tôi bị giải thể. Để ông họ tưởng ra lệnh là cấm triết học, tại vì trường học toàn là chống nhà nước, là tất cả một cái trường 30 giáo sư thì 20 giáo sư bị đuổi về nhà.
chỉ có 10 ông giáo sư của đảng thì ở lại. Đây là cái lịch sử của trường đại học chúng tôi bây giờ nó là lịch sử của trường. Nhưng mà đến năm 1987 tôi nói ông Tưởng Ý Quốc thay đổi đó, thì ông lại trọng dụng là hồi nhớ là hồi xưa chúng tôi trưởng khoa của trường đại học chúng tôi là do tổng thống ra lệnh, là tổng thống đặt cho ông nào làm trưởng khoa chứ không phải là còn quan trọng hơn hiệu trưởng. Nhưng về sau đó chúng tôi là để mà tránh cái vào chúng tôi tổ chức cái khác để làm sao là hạn chế cái quyền của những với vấn đề. Ví dụ hôm nay ở đại học chúng tôi là cái trường duy nhất là chủ nhiệm khoa không có quyền hành gì cả, chẳng có quyền gì hết. Ông chủ nhiệm khoa Việt Nam hỏi ý kiến tôi chồng bây giờ hỏi chỉ ý kiến của chủ nhiệm khoa. Có người nói ơi ông vào đây tại sao làm chủ nhiệm khoa? Vì nó nhỏ quá chả xứng đáng với tao. Thế nó phải ý kiến tao, nó phải hỏi ý kiến của nó. Nhưng tôi muốn nói là cái sự thay đổi ở đây là cái tư tưởng của Popper nó ảnh hưởng rất sâu rộng và cái thường là dễ dãi thôi. Nếu mà đúng là cái khoa học là khoa học phải phát triển thì xã hội phải phát triển và giáo dục phải phát triển. Giáo dục phát triển thì bắt buộc phải phê phán và phê phán cái điều gì sai và phải tìm ra giải pháp mới. Nhưng hiểu được cái sai mới thì phải hiểu tất cả những gì nó sẽ xảy ra trong tương lai và nhìn đó. Thế thì giáo dục không được phép đúng. Cái giáo dục của Nho giáo 2.000 năm là đúng là không dám phê phán, dám điều. Nó biến thành một cái chủ thuyết của Mao Trạch Đông, nó biến thành chủ thuyết tam dân của ông Tôn Giật Tiên, nhưng mà nó chẳng ra cái gì cả, không có gì cả. Tại sao 1.300 triệu dân không có ai xứng đáng là được giải Nobel? Tại sao 1.300 triệu dân mà chỉ dùng cái chính trị để mà đạt được những cái giải vớ vẩn như giải Nobel văn chương? Không có gì lạ cả. Bây giờ bên chúng ta vẫn trở lại nữa, tại vì tôi còn được quyền nói đến 20 phút nữa, 10 phút nữa. Các bạn vì sao sẽ quen tôi có cái tài năng nói 4 giờ đồng hồ không biết mệt, người ta ngủ hết giờ đồng hồ mà miễn cứ nói. Đó là nghề giáo. Tôi vừa nói về vấn đề cải tổ, bây giờ vẫn trở lại vấn đề cải tổ vấn đề cách mạng. Thứ nhất là mục đích chúng ta thay đổi, bây giờ tất cả những vấn đề phương pháp. Và phương pháp tôi vừa đưa ra đó là phương pháp phê phán của Popper. Vậy bây giờ đặt ra cái phương pháp như thế này. Nhân văn có giống với chính trị không? Nhân văn có giống với kinh tế không? Nhân văn có giống với gọi là khoa học tự nhiên không? Chắc chắn là không rồi. Nhưng bây giờ chúng ta có những cái ông chủ mới. Ông chủ mới tức là chủ thuyết tự nhiên. Bây giờ ông khoa học tự nhiên đứng đầu hết, giáo dục đứng đầu hết. Và ông ra lệnh cho ông nhân văn phải làm theo. Mà khi nhân văn chống lại thì ôi tao cấp tiền, thế là xong chuyện. Ví dụ ông bộ trưởng bộ khoa học là tự nhiên, bộ trưởng giáo dục cũng là tự nhiên. Bây giờ anh nào mà không theo cái trường phái của tôi thì anh không có tiền. Đó là chúng tôi gặp cái chuyện đó ngày hôm nay. Nhưng mà để xảy ra chuyện đó thì chúng ta phải nói là cái chuyện sai lầm của nhân văn trước. Hồi xưa chúng tôi tất cả các bộ trưởng đều là quan chức của quốc dân đảng và đa số là không có học hành, đa số nhân văn nửa vời, khoa tự nhiên là hoàn toàn mù tịt. Thế mới tạo ra cái hôm nay là khi mà cái người tự nhiên họ lên họ lật ngược lại. Nhưng mà hai cái phương pháp đều sai cả. Tôi nghĩ phương pháp về đặt lại vấn đề năng lực và khả năng rất quan trọng. Hai cái quan điểm đều phải đặt ra rõ ràng đấy chứ. Thí dụ năm 1990 Trần Duy Biển bắt đầu có quyền hành, đảng đối lập có quyền hành thì họ theo một cái gọi là theo dân, nhưng mà mỹ dân, chủ thuyết mỹ dân, nhưng mà cứ hứa bậy với bạn dân người ta thích bầu cử cho mình để sống, còn làm được cái chuyện khác, cái đó chúng tôi gọi là mỹ dân. Cái mỹ dân thứ nhất là hồi xưa ở trên Đài Loan giáo dục chúng tôi chỉ có 30% thi vào đại học. Thi vào Đài Loan chúng tôi là không tới được 1%, nghĩa là một năm có gần 200.000 sinh viên thi thì Đài Loan chúng tôi nhận có 1.000 sinh viên thôi, tôi làm top 1.000 sinh viên trong tất cả ngành đó. Vậy thì khi cái nhóm người lên thì họ nói như thế này: ôi rồi ông Đài Loan là đại học của nhà nước, chúng tôi bỏ tiền ra thì bắt buộc ông phải nhận càng nhiều sinh viên vào. Cái người dân họ đòi hỏi. Cái đại học chúng tôi chỉ có 10.000 sinh viên, bây giờ biến thành 33.000 sinh viên. Cái người dân nó đòi bắt buộc phải nhận thêm. Khi mà nhận thêm thì cái quality của mình nó xuống. Dễ thôi, không có gì lạ cả. Rồi cái câu hỏi thứ hai như thế này: tại vì là đại học của người dân, học là cái quyền của người dân, thành ra ai cũng có quyền vào đại học. Thành ra bên đại học chúng tôi là cao nhất thế giới. 100 đứa tốt nghiệp đại học, 99 đứa nó vào đại học.
Và 100 đứa nó tốt nghiệp phổ thông thì 99 đứa nó tốt nghiệp nó được vào học đại học. Chúng mình nghe nó mọi người thích được không? Nhưng mà coi chừng cái chất lượng nó thấp vô cùng. Tại những cái đứa mà nó chỉ có 2-3 điểm nó vẫn cứ được vào đại học như vậy. Việt Nam hôm nay gì hết. Nó không còn tinh. Tại vì mọi người sẽ để ý thằng Hồng Kông nó chỉ có 7 đại học, trong đó 4 đại học nó xúc cho hàng tiếp top 100 rồi. Nó còn đại học tinh Anh để chọn lọc, nó không phải là vì dân. Cái sai lầm của chúng ta là chính trị và giáo dục liên quan với nhau, nhưng mà không được dùng giải pháp chính trị, phương pháp chính trị đưa vào trong giáo dục. Chúng tôi là để mỹ dân chúng tôi được đầu phiếu, nhưng mà chúng tôi không thể dùng mỹ dân nó vào trong giáo dục được. Cái đó là cái sai. Ví dụ bây giờ cho tất cả mấy đứa nó vào giáo dục ra nó thất nghiệp cả, nó cũng chẳng biết nó làm cái gì, thì học cái đại học làm gì? Học để làm gì? Hồi xưa mình nói có bằng thì tăng lương, còn bây giờ có bằng thì thất nghiệp, thì học để làm gì? Được không? Cái đó là cái giải pháp sai. Thì điều việc tôi nói là có vấn đề trọng tâm là những giải pháp. Ví dụ bây giờ thợ thì ít mà kỹ sư thì nhiều. Đấy là chuyện của đại học. Bây giờ kỹ sư đi xin quen đường mà không có những người họ không nhận. Quá nhiều kỹ sư, đào tạo quá nhiều. Thành thử với khả năng lực thì sẽ là hai. Cái mà người dân họ không hiểu thì phải làm cho họ hiểu. Cái đó là cái khai minh, cái khai sáng. Cái đó là Đà Nẵng chúng tôi chưa làm được. Thì bây giờ làm cho bố cái gọi là phụ huynh của học sinh phân nhận thấy đó là con của bạn chỉ có cái năng lực như thế này, cái hay nhất cho cuộc đời nó là học theo cái ngành này và làm cái nghề này, hay là chọn cái nghề này. Chúng ta chưa có. Thành viên tạo ra rất nhiều kỹ sư mà không có. Bây giờ tôi ngược lại, không nói đến Nhật Bản, tôi nói đến điển hình. Một nước Áo nhỏ bé chỉ có 7 triệu dân, nước Thụy Sĩ chỉ có 6-7 triệu dân, một nước Hà Lan cũng khoảng đó 10 mấy triệu, 20 triệu dân, nước Bỉ cũng không có lớn gì, không phải vậy. Nhưng mà mọi người để ý một nước Áo nó đạt được 20 năm giải Nobel, 20 năm giải. Nước Tàu 1.300 triệu dân không có giải Nobel. Một nước Thụy Sĩ nhỏ nó đào tạo ra Einstein, nó đào tạo ra nhà khoa học vĩ đại trên thế giới. Một nước Hà Lan có bao nhiêu giải Nobel, một nước Bỉ nó có bao nhiêu giải Nobel. Nhưng mà khi tôi học ở bên Áo, ở bên Đức bây giờ cả nước Áo chỉ có 3 đại học, cả nước Thụy Sĩ bây giờ có 4 đại học. Mỗi đại học thì bình quân chỉ có 5-6 ngàn sinh viên trên 10 ngàn sinh viên mỗi năm. Còn bây giờ đấy, thì ngược lại, các đại học Âu Châu đó, có những đại học tới 40 người, 50 ngàn sinh viên, nhưng mà không có đủ khả năng để tranh giải Nobel này. Nó khác nhau rồi. Nó khác nhau rồi. Tôi muốn nói như thế này, giáo dục nó khác với chính trị. Chính trị và giáo dục liên quan về vấn đề là người dân, nhưng mà phương pháp không được áp dụng như nhau. Anh không được dùng cái phương pháp mỹ dân của trong cái chính trị vào trong giáo dục. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai, mọi người để ý nữa, những đại học nổi tiếng nhất trên thế giới là những đại học bảo thủ nhất trên thế giới. Rồi thí dụ như các bạn biết là đại học Oxford của Anh đến năm 1957 họ không nhận nữ sinh. Cho đến ngày hôm nay các bạn sang Oxford là họ vẫn mặc những cái bộ áo lụng thùng của 3 thế kỷ trước. Họ vẫn có những cái tổ chức như 3 cái thế kỷ trước, rất bảo thủ. Và trong khi các bạn vào Harvard vậy, nó đòi rất nhiều, rất bảo thủ chứ không có tự do. Tư tưởng rất tự do nhưng phương pháp rất bảo thủ. Vấn đề giáo dục nó đi ngược với dân chủ cái điều ra. Anh mà tự do quá thì không có cái gì hết. Anh mà không có đủ cái quy luật hay là cái việc gì đấy, kỷ luật, discipline thì anh không có thể làm được chuyện đó. Bây giờ để một cái thí dụ nữa để mọi người thấy về sau suy tư về giáo dục Việt Nam trong cái buổi chúng mình trao đổi với nhau. Năm 1973 tôi lấy xong tiến sĩ ở bên Pháp và sang bên cùng một năm tôi lấy thạc sĩ ở bên Ý. Rồi tôi thấy người Ý hơi rốt chút, thành tôi quyết định sang bên Pháp. Sau khi làm tới giờ tôi xin được dạy vào trong đại học Sanskrit để làm hậu tiến sĩ, để viết cái luận án lên giảng sư. Cùng năm đó tôi thấy một số những thằng cạnh tranh với chức của tôi là tiến sĩ của đại học Berlin, đại học Berlin ở bên
Đức. Xuống cái đại học của tôi á, mấy cái người họ xét cái anh tiến sĩ này có được không được, hỏi tại sao? Mà tiến sĩ đại học Berlin nó ôn mấy thằng này có học hành gì đâu. Rồi á, họ nói thẳng với cái anh tiến sĩ Berlin á, các anh muốn làm việc với chúng tôi thì anh ở lại đại học chúng tôi học thêm 4 năm nữa, học thêm 4 năm nữa. Cái câu chuyện đó là như thế này: khi mà Berlin á, phân làm hai, Đông Đức và Tây Đức, thì cái đại học cũ nhất là đại học Humboldt thuộc về Đông Đức của nhà nước chủ nghĩa sau. Bên Tây Đức họ lập ra cái đại học mới gọi là đại học tự do, gọi là Freie Universität, đại học tự do, Free University. Ở cái đại học tự do này đó, nó hoàn toàn là tự do, nghĩa là coi thầy bằng gì đó, coi ông thầy giáo chẳng là cái gì cả, do sinh viên làm chủ. Phó hiệu trưởng là một người sinh viên, chính sinh viên được ra. Hội đồng giáo sư 2 người thì một người là đại diện cho sinh viên. Thành ra đứa nào mà cả ngày đi biểu tình thì bao giờ điểm cũng cao, mà đứa học hành như thế bị rớt. Thế trong đảng cái bọn sinh viên nó quyết định. Tôi có một cái ông bạn, ông là giáo sư lịch sử rất nổi tiếng của đảng viên của thủ đô Áo. Ông được mời làm giáo sư đại học này. Ông sang đến 1 tuần sinh viên không cho vào lớp, nó đứng ở cửa phòng nó đuổi ông ra. 1 tuần sau ông ấy lại xách đồ về Áo trở lại. Sinh viên quyết định. Thành thử những cái đại học này không có một cái giá trị hết. Dùng cái dân chủ tọa trấn vào trong giáo dục sai. Trong khi đại học bảo thủ nhất, Oxford vẫn đứng đầu, Harvard họ vẫn đứng đầu thế giới. Trong tất cả những đại học của Đức nó xuống dốc không phải. Hồi xưa những đại học Đức là bất cứ đại học nào cũng có đủ năng lực, khả năng để đạt được giải Nobel. Cho đến khi mà mình dân chủ hóa quá trớn, nó biến thành một cái loại rác rưởi, không ai nhận, chính người họ không nhận. Thành từ hôm nay mọi người có thể kiểm chứng những đại học giỏi nhất của Đức hôm nay nó nằm ở miền Nam hết, không có đứa nó nằm ở miền Bắc. Cái miền Bắc hồi xưa là theo đảng xã hội, còn miền Nam là đảng bảo đảng dân chủ thiên chúa giáo. Thì những đại học xếp đầu của Đức hôm nay thì đại học Munich, đại học Heidelberg, đại học Tübingen, hay là những gì nằm ở trong miền Nam, nó nằm ở dưới miền Nam hết, cái bảo thủ hết. Tôi muốn nói cái lý do đó để chúng ta trở lại. Vậy thì ở bên Đài Loan chúng tôi như thế nào? Chúng tôi là chạy theo cái chương trình của cái đại học Berlin, nghĩa là tự do qua trường. Thì thứ nhất là người dân đòi hỏi chúng tôi phải lập ra rất nhiều đại học. Thế một cái nước Đài Loan chỉ có 21 triệu dân, hôm nay tới 23 triệu dân, mà cứ tưởng tượng nếu mà tính theo cái kiểu đại học của Việt Nam ấy, thì đại học chúng tôi gần 400 đại học. 23 triệu dân mà gần 400 trường đại học của Việt Nam. Tại tôi nói là trên chính thức chúng tôi là 174 đại học. Nhưng một đại học Đài Loan chúng tôi tức là gồm 11 đại học ở Việt Nam. Và bao nhiêu trường như vậy? Thành thử mọi người có thể tính ra, khi mà nó đã quá trớn rồi đến 98-99% sinh viên trong đại học rồi đó, thì nó sẽ là hệ quả như thế nào? Chất lượng xuống, không đủ thầy giáo, và tiền có đổ bao nhiêu vào cũng không đủ. Nhưng quan trọng nhất là những cái thừa, họ không biết đào tạo để làm gì, nghĩa là sai mục đích rồi. Mục đích là chúng tôi giúp cho sinh viên nó có năng lực để làm việc. Rốt cuộc không có việc để nó làm thì cái năng lực để làm gì? Có phải là vui không? Cái thứ hai, chúng tôi đào tạo những cái đại học đẳng cấp nghiên cứu để khả năng. Nhưng việc nghiên cứu thì không kiếm được việc làm, cũng vui, thừa vô. Thành ra tôi muốn nói là vấn đề cải cách giáo dục của Đài Loan bây vẫn còn thiếu sót. Cái vấn đề của tôi là đặt ra là chúng tôi đào tạo ra khả năng lực, nhưng mà cùng lúc chúng tôi phải đặt ra cái vấn đề thị trường. Chúng tôi phải đặt nữa là cái người này nó phải có chỗ nó làm, cái người này nó phải cái gì để đúng biến thành nó như nó muốn, chứ không phải là nó học được như vậy rồi nó cứ vật vờ bên được mà không bao giờ biến thành nó, biến thành một người kỳ quái gì đó. Đó là một cái thiếu sót của Đài Loan, đó là một thí dụ. Bây giờ chúng tôi trở lại, nhưng mà Đài Loan cũng có rất nhiều cái đáng thành công. Tôi vừa nói những cái điều đó nhưng mà rất đáng thành công, chúng ta chú trọng. Việt Nam chúng ta rất thích đưa ra cái điều chúng ta đạt được rất nhiều giải Olympic, và chúng ta cứ thường này chúng ta rất vì chúng ta có Ngô Bùi Châu, chúng ta có những cái gì đó từ giải Olympic. Xin lỗi, cái đó là cái trò chơi. Bên chúng tôi Đài Loan chúng tôi không có coi trọng cái đó. Những người đã đạt được giải Olympic thì vẫn phải thi vào đại học bình thường, đa số vẫn không được chấp nhận vào trong đại học của chúng tôi. Cái đó thường quá. Một năm chúng tôi trung bình có đến mấy chục giải Olympic khác nhau. Tại vì Việt Toán học Đài Loan Olympic thì luôn luôn là top 3 trên thế giới, mà chẳng thấy bao giờ nó đăng bao giờ cả. Cứ giao cho đại học sư phạm cả nổi nó luyện nó ra thôi.
rồi Olympic về vật lý, Olympic về cái gì đó đủ thứ. Năm đầu Đài Loan cũng đạt bao nhiêu giải, chả đứa nào thi vào đại học Đài Loan chúng tôi vẫn có các thi như thường mà không nhận, nó khác nhau. Vậy thì cái tội của Đài Loan chúng ta hôm trước hôm sau thì là hồi xưa chúng tôi là nô lệ và bằng cấp và thích đấm đánh bóng, hoặc là nói theo cái tiếng của miền Bắc miền Nam bây giờ là rất thích chém gió. Một cái nhỏ nhỏ Olympic, ôi như thế là vĩ đại nhất trên thế giới rồi. Một cái giải phi thì cả ba đình hoàn nghênh ông vĩ đại rồi. Tôi thấy xấu hổ. Tôi rất hãnh diện vì có một vua Bùi Châu, nhưng tôi thấy vua Bùi Châu và tên Ba Đình là tôi xấu hổ. Khi mà ông Lê Nguyên Chiết đó, ông Lý Nguyên Chiết, ông đạt được giải Nobel về đại học, chúng tôi là cứu học sinh của chúng tôi nhá, chứ không phải là ông vua chẳng có liên quan gì nhá, cứu học sinh của chúng tôi nhá. Người đó chỉ mời ông đã làm một thuyết trình như hôm nay anh giảng đến chung mời tôi đến đây thuyết trình thôi. Và sinh viên cũng đặt câu hỏi và cũng vẫn phê bình ông Lý Nguyên Chiết như thế nào. Tôi nhớ tôi cũng đến tham dự buổi đó và tôi cũng phê bình ông Lý Nguyên Chiết mấy câu, về sau cũng vì mấy câu về sau tôi thân với ông ta. Thì ông nói câu như thế này, khi mà sinh viên nó muốn chống đối các giáo sư đại học Đài Loan á, nên ông Lý Nguyên Chiết này, thưa tiến sĩ Lý, ở đại học Berkeley của ông nữa có những ông giáo sư già 70-80 tuổi không? Ông Lý Nguyên Chiết phát biểu câu vui lắm. Ở đại học Berkeley chúng tôi không có bao giờ có chuyện đó, tại vì đa số chúng tôi giáo sư chúng tôi 60 mấy tuổi thì chết rồi. Nghĩa là nói chúng tôi rất chăm, làm việc hết mình, còn đại học và anh lười biếng thì sống đến 70-80 tuổi, còn chúng tôi 60 tuổi chúng tôi chết hết rồi. Vất vả lắm. Tôi giơ tay tôi nói xin lỗi tiến sĩ, tôi đặt câu này, nếu mà đến năm 70 tuổi mà ông chưa chết thì tôi phải nói như thế gì? Chắc là ông này chưa cũng làm nhảm, không học ấy nữa coi đúng không? Nó mới sao đúng rồi sau đó. Về sau làm viện trưởng viện nghiên cứu của viện Hà Nội của Trung Quốc. Đấy, thì mới có mời tôi đến phát biểu trong đó. Tôi nói đến bây giờ ông đến 70 tuổi mà ông chết, thế nào mới là thằng điều biến của ông nói sai. Tại vì vấn đề như thế này, vấn đề hệ thống. Hôm nay chúng ta có những cái thằng hệ thống, thằng lịch sử, thằng bất cập, thằng hạn chế, đủ thứ. Chúng tôi có y hệt đủ các thứ thằng hạn chế, thằng lịch sử, thằng cơ cấu. Tất cả đó là tội cơ cấu. Tại sao? Lương giáo sư không đủ sống thì bắt đầu về hưu thì nó trên chế đại. Ví dụ có những giáo sư về hưu thì không đủ tiền sống một tuần, thì bắt buộc nó phải kiếm đủ cách nó ở lại để nó dạy chứ không phải là họ không muốn về hưu. Như trường hợp tôi là năm tới tôi về hưu là về hưu thẳng cẳng, tại vì về hưu rồi vẫn có đủ tiền sống. Tại tôi sao phải ở đại diện chỉ cho nó mệt. Thành ra tôi nói với ông Chiết này, ông nhớ là tiền hưu của Đại học Hồng Kông khi mà họ về hưu, một lương của ông giáo sư hưu ở Hồng Kông nữa là trung bình là 3 triệu đô la tiền về hưu, 3 triệu đô la tiền về hưu. Trong trường của Đài Loan chúng tôi về hưu hồi xưa đó là chỉ chưa tới 100.000 đô la. Đương nhiên là Việt Nam rất lớn rồi, còn tôi nghĩ ở Việt Nam về hưu chắc là chục đô la. Vậy sao mà bắt cho ông thêm về hưu nữa? Ông về hưu nó chết cha, nên là bà xã kêu ca vợ con rồi nó còn cần sao bắt chúng tôi về hưu nữa, thì chúng tôi bắt buộc phải dạy càng lâu càng tốt, có phải không? Không, tôi muốn nói cái chuyện là cái hệ thống. Thành từ bây giờ cái cải cách là quan trọng hơn mà nó thành công, và vì đáng kể là cái hệ thống. Chúng tôi bỏ được cái thằng cơ chế, chúng tôi vứt đi được cái thằng lịch sử, và chúng tôi tìm cách để hạn chế thằng hạn chế. Cái đó quan trọng rồi này. Cái thằng cơ cấu đầu tiên là vấn đề tiền lương bổng, và cái tiền những điều kiện để các ông thầy nghiên cứu, và cái điều kiện để cho sinh viên họ được làm việc, và điều kiện để cho họ có những cái môi trường để phát huy cái khả năng của họ, tạo ra cái môi trường đó. Đầu tiên ông Tưởng Minh Quốc là tăng lương. Trong vòng 10 năm cuối đầu ông Tưởng Minh Quốc cho đến thời Lý Đăng Huy, lương của tôi từ 400 lên tới 6.000, 400 đô la cho tới 6.000 đô la. Khi tôi đến dạy học ở Đài Loan năm 1900, bắt đầu năm 1980 ở Đại học Phủ Nhân, năm 1984 tôi qua viện Hàn Lâm, rồi năm 1985 tôi trở lại Đại học Đài Loan. Thì bắt đầu đến là lương của tôi chỉ có khoảng chưa tới 400 đô la. Trong khi đến năm 1980 mấy, trong vòng 8 năm, lương tôi đến 6.000 đô la. Cái tưởng tượng trong khi vật giá họ giữ của Việt Nam mình nên lạm phát bây giờ là 20% trung bình, trong đồng lương y hệ. Thì người nghe nó được tăng lương, mọi người mừng cúm, cuối cùng lại không tăng lương, nhưng giá vẫn cứ tăng, khác nhau. Cái điều kiện là điều kiện sống. Cái thứ hai là tất cả những giảng viên, giáo viên đều có chỗ ở,
và tiền điện nước miễn. Thí dụ anh thêm đến chúng tôi rồi, anh biết mỗi một cái ông giáo sư, phó giáo sư, giảng sư chúng tôi được cấp một căn hộ 120 mét vuông. Một căn hộ 120, tôi một tuần giờ có 1-2 tối vẫn cấp cho tôi 120 mét vuông. Nhưng họ có quyền và cấm anh không được cho thuê. Anh chỉ đến nơi và anh về hưu anh phải trả lại ngay cho người ta để cho người ta đến làm việc. Còn hồi trước á, thì những ông giáo sư già, những cấp nhà nước đều có nhà hết rồi, họ bán đi rồi họ cho thuê, nhưng mà những ông giáo sư trẻ thì không có chỗ ở. Những người trẻ thì không có chỗ ở, khổ lắm. Còn bây giờ chúng tôi có cái cơ chế nó thay đổi. Rồi sinh viên vậy, hồi xưa là sinh viên nghiên cứu thì đứng về đường nghiên cứu, bây giờ sinh viên nghiên cứu là phải có phòng nghiên cứu. Thành ở bên đó là tất cả giảng viên, sinh viên nghiên cứu đều có phòng nghiên cứu hết, đều có phòng nghiên cứu hết. Họ tạo một cái hệ thống, một cái cơ chế. Thì cái vấn đề này rất căn bản là bây giờ anh muốn đổi mới giáo dục Việt Nam mà anh vẫn như cũ, chẳng có thay đổi gì cả, chỉ có những đứa được vui. Ví dụ như năm ngoái tôi về 12 giờ anh thêm để tôi về tham dự cái hội thảo ở Đại học Khoa học Xã Nhân văn, nghe ông hiệu trưởng Ngô Văn Sơn nói ôi người chúng tôi lên tiến lên đại học nghiên cứu mà thấy chẳng thấy có cái phòng nghiên cứu nào cả. Sao đại học nghiên cứu, ngay cả ông giáo sư cấp lớn nhất của đại học cũng không có phòng nghiên cứu. Lúc đó ông phải tạo ra một cái trung tâm mới để có chỗ ngồi để nghiên cứu. Còn ở bên chúng tôi không phải vậy, từ các anh nghiên cứu sinh, thạc sĩ, tiến sĩ đều có chỗ nghiên cứu hết. Nó phải tạo ra cái đó. Cái thứ hai nữa, nếu mà các bạn đến các đại học đấy đó, hôm qua tôi làm việc ở đại học Quốc gia, 4 giờ xong tôi ra mọi người đã về hết rồi, đợi xe chẳng có ai ở lại trống rỗng. Nếu mà các bạn sang đại học chúng tôi là 24 tiếng đồng hồ đèn sáng trưng, 24 tiếng đồng hồ. Tôi thường làm việc từ 8 giờ sáng tới 12 giờ đêm trong phòng của chúng tôi, rồi về tắm cái ngủ cái sáng sau này lại như vậy. Và tuyệt đối đa số chúng tôi đều như vậy hết. Để làm như vậy thì chúng tôi mới có đúng là nghiên cứu được. Còn Việt Nam thì ngay cả chỗ làm nhiều nghiên cứu không có, ngay cổng vào thì cái bảo vệ nó đuổi ra rồi. Các giáo sư về đến quá giờ thì bảo vệ nó đuổi ra ngay rồi. Ở 30 năm trước chúng tôi y hệ, có những ông hiệu trưởng keo kiệt đến độ có ông giáo sư ở lại làm việc thêm, tắt điện đến nó tắt điện rồi, nó phải về chứ bây giờ anh lấy cái điện của nhà trường để làm việc cũng được. Sự thay đổi thứ nhất là vấn đề cái điều kiện, tạo điều kiện như này. Cái hai là tôi nói là cái vấn đề phương pháp, chúng tôi tôn trọng phương pháp. Anh phương pháp này không ai anh phải làm theo của tôi. Thì trong trường cho tôi có 30 người, mỗi người một kiểu, không ai kiểm soát được. Trong đấy là tôi là giáo sư cấp lớn nhất trong đó, tôi bắt mấy giáo sư nhỏ nó phải nghe, không có chuyện đó, chả đứa nào nó theo nghe mình. Nó cái chương trình nghiên cứu riêng, thầy đứa nó nghiên cứu riêng là nó sẽ nộp cái chương trình nghiên cứu trực tiếp lên bộ để xin trên cấp nhà nước. Mà nhiều khi những anh nhỏ đó nó lấy được, còn mình giáo sư lớn nộp lên thì bị đánh rớt. Nó thường lắm. Tôi những cấp giáo sư thường đi rất thường xuyên, không dám nộp đơn nữa. Còn cấp giáo sư họ đạt được hết. Họ hoàn toàn công bằng, tạo ra một cái cơ chế công bằng. Chứ không phải như chúng ta cấp nhà nước phải là cấp giáo sư tiến sĩ, và cấp nhà giáo sư tiến này phải thân nhiều cấp là cấp quan chức. Những quan chức chẳng bao giờ nghiên cứu được, nhưng mà luôn luôn giữ các chương trình các cấp nhà nước. Ở Việt Nam ngược lại, ở Đài Loan chúng ta ngược lại là những ông tiến sĩ để nói những cái trường cấp nhà nước, còn những ông giáo sư nổi tiếng ấy, thì bị rớt đài. Cái ông chẳng có gì mới cả, xin người ta cho nó, không có gì lạ hết. Thì họ thay đổi cái cơ chế, cái phương pháp làm việc, và cái quan trọng nhất là cái bình đẳng trong nghiên cứu. Ở trong chúng tôi không phải là anh giáo sư cao cấp nhất anh có quyền khác là được, mà từ sinh viên cho đến giáo sư chúng tôi gọi là đồng nghiệp hết. Thành ở bên chúng tôi chỉ có hai chữ đồng học và đồng nghiệp. Đối với học sinh của mình chúng ta cùng học với nhau, đồng học. Đối với anh nhỏ bé nhất cho đến anh lớn nhất chúng ta đồng nghiệp hết, không có khác nhau gì cả. Chứ không bên này chúng ta đi lớn là giáo sư rồi tiến sĩ rồi thêm như thì giáo sư rồi thêm hai chữ nữa là không học, khoa học xin lỗi. Giáo sư tiến sĩ khoa học, tôi hay nói đùa ấy, thêm quên rồi. Hay là tiến sĩ ca hát, vân vân là vân vân, không có chuyện đó. Ấy sau này chúng tôi thì có bây giờ có cái chuyện đó, từ ông đạt được giải Nobel đến ông ngọn kia có một hôm tôi đi hội, thấy cái ông bộ trưởng ngồi giáo dục ngồi đó, ông đang là trước là viện sĩ của viện Hàn Lâm, ông ngồi đó chả đứa nào nó thèm nói chuyện với ông. Thì ông gặp tôi mừng quá, anh gọi đến ngồi chung, rồi tôi hỏi ông, tôi nói với ông câu thôi bây giờ tôi phải xưng với ông như thế nào, giáo sư viện sĩ, giáo sư hay là cái quái kia hay là bộ trưởng.
Ông nói ôi giời, chúng mình là đồng nghiệp cả, ông đừng có chọc tôi nữa, rồi ông cứ gọi tên tôi được rồi. Cái kiểu rất đơn giản. Rồi tôi nói với ông, anh thấy chưa, bây giờ anh làm bộ trưởng chẳng thằng ma làm chân của cái anh nữa, làm bộ trưởng nó khổ lắm, cô độc vô cùng. Là đúng, từ khi tao làm bộ trưởng thì chẳng đứa nào nó thèm nói chuyện với tao. Người với Việt Nam thấy bộ trưởng chúng là xung xoe rồi. Tôi thấy tức cười nhất là tôi quan sát ở cái trên TV cái khi mà ông Ngô Vũ Châu ông nói chuyện ở Ba Đình, ông vừa xuống đó thì tôi tưởng là các bộ trưởng đứng điện bắt tay, không, họ đến đâu đến bắt tay ông Nguyễn Tân Dũng. Chắc mọi người xem cái đoạn phim đấy gì, thay vì ông Ngô Vũ Châu xuống thì đến bắt tay, không, mọi người đều đứng lên hết, rốt cuộc bắt tay ông Nguyễn Tân Dũng. Ở bên chúng làm chuyện đó tổng nói chuyện. Cái chuyện của tôi không phải là tôi khoe khoang, không phải châm gió. Một hôm ông tổng thư ký của tổng thống Lý Đăng Huy gọi điện thoại cho tôi, ôi chúng tôi mời giáo sư đến làm bài thuyết trình cho tất cả 3 quan văn võ, từ tổng thống, phó tổng thống đến thủ tướng, đến các hơn 200 người. Mỗi 2 tháng là tổ chức một lần trong di động. Thì thường là họ chỉ mời những quan chức cao cấp hay là những giáo sư nổi tiếng đến. Thì từ hồi Lý Đăng Huy thì mời toàn chuyên gia, mời trong trường thứ 3 giáo sư và tôi là người thứ 2 mời đến để nói chuyện. Tôi hỏi cái ông tổng thư ký, chứ là giáo sư của đại học sư phạm, ông nói mày bên tao nói mày có hiểu không? Ông kia cười nói mày nói ma là nói hiểu. Thứ nhất là tiếng Tàu nó không ra giống như người Tàu Bắc Kinh. Cái thứ hai đó là mày nói triết học của chúng ta ma là nó hiểu. Thế mình hỏi vậy thì mày mời tao đến gì tao không đến nữa nhá. Rồi tôi từ chối. Thì sau về sau có lần ông Lý Đăng Huy ông hết chức rồi, ông gặp ông nói chúng tôi mời giáo sư giáo sư đến, thì nói tôi nói ông có hiểu đâu, ông tôi đến nói chỉ cho nó mệt của tôi. Nó thẳng sao cả, họ tôn trọng, họ thích cái chuyện đó. Họ thích tôi hay nói đùa, mà nói thẳng mà nói đùa, cái kiểu vừa nói đùa vừa chọc, nhưng mà nói thẳng, họ thích. Ở đại học chúng tôi đó, bây giờ tôi trở lại cái cải cách nó bình đẳng, không có ông tổng thống, không giáo sư. Bây giờ chúng tôi có 3 tổng thống xuất thân từ trường. Ông tổng thống Lý Đăng Huy gợi ý là đại học chúng tôi tặng cho ông ta bằng tiến sĩ danh dự, chúng tôi họp lại quyết định từ chối. Ông chả có công lao gì, tại sao tôi tặng cho ông tiến sĩ. Trần Duy Biển gợi ý được đến làm bài thuyết trình cho cái bài ra đầu năm của học sinh. Đại học chúng tôi từ chối. Chúng tôi có truyền thống riêng, chúng tôi mời các giáo sư triết học, chúng tôi không mời ông tổng thống. Năm sau, 2 năm sau tổng thống hết chức, tôi xuống rồi bị bắt ra mà tù, cũng may mà chúng mình đến, nhưng không phải xấu hổ. Họ rất bình đẳng. Hôm kia tôi làm việc ở đại học quốc gia, giáo sư Nghĩa, phó giám đốc, con nói về câu cái điều thứ hai đó, anh Nghĩa có đâu? Anh Nghĩa nói là chúng tôi có mong muốn được mời giáo sư Lý giải Nobel hóa học đến để thế thì tôi vẫn cười. Hôm nay thì nói anh Nghĩa đừng giận nhá, vì nói đại học chúng tôi hồi xưa cũng như anh, mỗi lần cũng là thủ tướng, mỗi lần cũng là tổng thống, mỗi lần là chủ tịch quốc hội, chúng ta đều hết. 10 năm trước chúng tôi bỏ hết rồi. 10 năm trước chúng tôi bắt đầu mời là những người ảnh hưởng của xã hội Đài Loan ở trên thế giới, về nghệ thuật, về tôn giáo, về triết học đến nói. Và chúng tôi không mời bất cứ ông chính trị gia nào hay ông đạt là giải Nobel nào đến nói nữa. Tại sao? Tại sao tôi xin giải thích về lặp đến một chút để giải thích như thế này. Cách đây 10 năm bên Trung Quốc để cạnh tranh thì nên mời tất cả những người được người Hoa đạt được giải Nobel gồm cả Đài Loan về dạy ở bên các đại học Trung Quốc, thí dụ đại học Thanh Hoa, đại học Bắc Kinh hay là đại học Nam Khai đều có những người đạt giải như Dương Chân Minh, Lý Trân Đạo. Nhất là Dương Chân Minh 80 tuổi từ bên đại học. Nhưng mà Thanh Hoa dùng cái đó để tặng, còn đại học chúng tôi không, chúng tôi đi ngược lại. Những người này là bị lỗi thời rồi. Cái gì mà anh vừa đạt giải Nobel ấy, thì bây giờ người ta vượt xa anh một xíu. Tại giải Nobel là mấy chục năm trước anh có công lao, bây giờ anh đạt được giải, còn bây giờ tuổi trẻ nó vượt anh sao rồi. Thì cái hay nhất là tôi đề nghị cho anh Nghĩa đó, ở đây này, và các bạn đây này, thay vì mời những đạt được giải Nobel, tìm ra những người nào rất có thể đạt được giải Nobel 40 đến 50 tuổi, mời về đại học quốc gia, mấy năm sau nó đạt được giải Nobel. Cái vinh quang của mình, chúng tôi có giáo sư đạt ở đây đạt giải Nobel này, chứ không phải là chúng thấy ông cứ người sang tôi kéo về đây phụng thờ ông như là mà chả có cái cùng nào mà cũng chẳng ảnh hưởng đến sinh viên, chẳng giúp cái gì cả, đúng không? Vậy thì đại học chúng tôi thay đổi hết. Tôi nói là cái nguyên tắc là bình đẳng, và khi mà mời bất cứ ai tặng bằng cái gì là do hội đồng giáo sư quyết định. Hiệu trưởng không có một cái quyền hành gì hết, ban giám đốc không có một cái quyền hành hoàn toàn. Thành cái tổ chức bây giờ là trong trường đại học chúng tôi là hoàn toàn theo các hội đồng
Ví dụ trong khoa trường học chúng tôi 30 người, khoa trưởng chủ nhiệm khoa không có một quyết định. Là trong cái hội đồng đó là 6 giáo sư họ quyết định, và do 6 giáo sư mỗi năm là 30 người họ bầu ra. Cái nữa họ bầu ra những người họ quyết định là 10 ai đến. Mỗi năm chúng tôi có 2 lần 10 các giáo sư mới đến, mỗi lần có đến 40 đến 50 người họ nộp đơn, thì chúng tôi chỉ nhận một người, có nhiều không nhận người nào. Thì cái hội đồng họ duyệt xét và quyết định, rồi đưa ra các giáo sư bên ngoài họ chấm bài, rồi đưa lên hội đồng, rồi đưa ra quốc tế, xong rồi về họ đồng ý. Cái đó về sau nếu các bạn đặt vấn đề tôi sẽ trả lời. Nhưng vấn đề là bây giờ thời gian đã quá rồi, nói quá đà, mà tôi được vẫn đúng trúng giờ, thành vì tôi xin lỗi trước. Và bây giờ chúng ta vẫn còn nhiều thời giờ để trao đổi. Những câu chuyện gì chúng ta sẽ nói tiếp, có thể được không? Vậy xin cảm ơn mọi người. Dạ, xin cảm ơn cái bài nói của giáo sư Trần Văn Đoàn, rất là hay, rất là sâu, rất là ý nghĩa. Đặc biệt có những cái nói ngắn gọn nhưng mà tôi thấy rất là rõ ràng. Ví dụ như là muốn thay đổi giáo dục thì là phải thay đổi bắt đầu từ cái đầu, từ cái tư duy. Mà ở đây thì cái đầu một cá nhân nữa thì còn dễ, còn tư duy cả một cái tập thể thôi, tư duy của một cái dân tộc. Nhưng mà muốn thay đổi một cách triệt để thì không có cách nào khác, đó là bắt đầu từ cái tư duy trước, rồi mới đặt ra cái mục tiêu. Ở đây giáo sư đưa ra một cái cách phân biệt rất là rõ ràng. Trước đây thì chúng ta có lẽ cũng biết nhưng mà rất là nhập nhằng, đó là mục đích của giáo dục là đào tạo cái con người như thế nào. Đó là con người vừa có năng lực nhưng mà cũng phải vừa có cái khả năng. Năng lực là thế nào, khả năng là như thế nào thì đã được định nghĩa rất là rõ. Ở Việt Nam chúng ta lẫn lộn rất là nhiều. Thì có lẽ là ở đây chúng ta có nhiều quý vị rất là có lòng với giáo dục và cũng rất là muốn nói. Chúng ta tiếp tục trao đổi trò chuyện với giáo sư Trần Văn Đoàn trong cái chủ đề này. Xin mời Huy ạ. Ở đây tôi thấy có rất nhiều giáo sư lãnh đạo của các trường đại học, của các viện, như là giáo sư Thêm, rồi cô Ninh. Có lẽ bắt đầu từ giáo sư Thêm được không ạ? Một con người mà giáo sư Đoàn rất là hay nhắc tới trong cái bài nói. Dạ. Xin mời giáo sư. Phải xin nói mấy câu như này là bài phát biểu của bài trình bày của giáo sư Đoàn, Giáo sư anh Đoàn. Của anh Đoàn thì tôi hoàn toàn tán thành, và tôi thấy những cái tư tưởng cơ bản là rất đúng. Trước hết là những cái điều anh Thằng Tư Trung vừa nhắc lại là cải cách giáo dục thì phải bắt đầu từ mục tiêu, bắt đầu từ tư tưởng. Thế chỉ có điều tôi muốn bình luận thêm thế này. Nếu mà đòi hỏi rằng là phải thay đổi tư tưởng của toàn xã hội thì lại không được. Phải bắt đầu từ tư tưởng, nhưng mà tư tưởng của những người lãnh đạo, những người cầm đầu. Từ cái tư tưởng của những người cầm đầu thay đổi thì xác định lại cái mục tiêu, và từ cái mục tiêu thì là chuẩn bị các điều kiện. Và tôi cho rằng là cái điều quan trọng nhất đối với Việt Nam là phải đột phá từ cái khâu mà tôi gọi là cái bệnh cào bằng. Việt Nam cái gì cũng cào bằng hết lượt. Lúc nãy anh Đoàn có nói đến cái dân chủ ở Đài Loan thì rất hay, nhưng mà cái dân chủ đó cần phải phân biệt, cần phải đừng có đồng nhất với cái cào bằng. Dân chủ tức là người ta bình đẳng với nhau trong cùng một cái điều kiện, làm việc cùng một cái mục tiêu gì đó như nhau. Nhưng nếu cào bằng thành ra ai giống ai thì họ. Ở Việt Nam hiện nay là cào bằng. Ở Việt Nam hiện nay thì mặc dù anh Đoàn biết rằng là có nhiều cái điều kiện mà chẳng hạn như là anh em làm nghiên cứu chưa hẳn đã được tự do, trường đại học chưa hẳn đã được là tự chủ, tự trị gì đó. Ấy thế nhưng mà mặt khác là chẳng ai coi ai ra cái gì hết, cho không coi thầy ra cái gì cả. Và như thế thì lấy đâu ra giáo dục. Cho nên là tôi cho rằng là ở Việt Nam phải đột phá từ cái câu cào bằng, tức là hệ thống các trường bây giờ cũng phải là giống hệt nhau mà phải khác đi. Không phải là trường nào cũng chỉ được tuyển sinh viên từ cái sàn này cho đến cái trần kia, hay là chỉ được thu học phí từ cái sàn này đến cái trần kia, mà một số trường đủ những cái điều kiện nhất định cho người ta chỉ lấy sinh viên một số lượng ít thôi,
Người ta chừng nào người ta thấy đủ cái đội ngũ giáo viên giáo sư người ta đủ phục vụ, người ta lấy từ đó thôi, không lấy nhiều. Và học phí cho người ta thu thoải mái, cho người ta thu thoải mái đi. Anh cũng không thể thu nhiều được, bởi vì thu nhiều sẽ không có học trò vào, nhưng mà thu ít quá thì sẽ không đủ để trả lương cho giáo sư. Vì vậy chất lượng nó cứ xuống. Trong cái bài rồi tôi có nói rằng là trường nào cũng nói đủ mọi cái lý do rất hay ho, nào là phục vụ cộng đồng này khác các thứ để duy trì cái hệ vừa học vừa làm, tức là cái hệ tại chức. Thế rồi là để cho nó đẹp mặt khi đưa ra bên ngoài thì nói rằng là cái số lượng sinh viên trên giáo sư của chúng tôi hiện nay là từng này, nhưng mà thực ra là chỉ tính sinh viên chính quy thôi, còn sinh viên các hệ khác không tính, tức là ăn gian. Tôi ghét nhất hiện nay một cái là Cao Bằng và một cái là gian dối. Ở Việt Nam hai cái bệnh đó nặng lắm, đột phá từ hai cái bệnh đó thì mới giải quyết được các chuyện khác. Mặt khác thì cái con đường của Đài Loan là rất hay, nó làm theo cái kiểu gọi là liệu pháp sốc, đang từ cái chỗ giống hệt 30 năm trước giống hệt Việt Nam đào lộn lại thì đi theo phương Tây dân chủ một cách rất là mạnh mẽ. Thì cái đó phải có lãnh đạo rất là quyết đoán, rất là mạnh, phải có đủ cái lực lượng bảo vệ những cái biện pháp của mình. Nếu không đủ lực lượng làm thì sẽ có cái phe nó lật ngược lại ngay. Và đấy giống như Trần Thủy Biển là nổi lên nhưng mà khi còn chưa đủ lực. Thực ra thì tôi nghĩ rằng là tôi không phải là dân của Đài Loan cho nên tôi cũng không hiểu lắm về những cái nội tình bên trong, nhưng mà tôi nghĩ rằng là ai làm thì cũng có những cái sai sót. Nhưng vì Trần Thủy Biển chưa đủ lực lượng để tự vệ cho nên là người ta moi vào những cái sai sót đó và Trần Thủy Biển bị hạ gục. Và cái gọi là cái dân chủ mới khởi lên được một chút thì lại bị giảm bớt xuống. Thế nhưng mà cái cách của Việt Nam, cách của Đài Loan mà áp dụng vào đây thì không được là bởi vì rằng là Việt Nam nó rất khác với Đài Loan. Khi mà nó chưa đủ điều kiện mà truyền thống của Việt Nam lại là truyền thống như anh nói thì là ở Việt Nam là phép vua thua Đài Loan, hay nói nôm na là trên rất sợ dưới. Thế thì cái mà Đài Loan đang cố gắng để đạt tới là hiệu trưởng sợ giáo sư trợ sinh viên, thì hiện nay là Việt Nam lâu nay toàn bộ truyền thống Việt Nam nó là như thế rồi. Nói gì thì nói, nhưng mà trên vẫn sợ dưới, thủ trưởng vẫn sợ nhân viên, không rất đâu có dám đuổi nhân viên. Đuổi nhân viên thì là nó có người nhà nó nói với ông bộ trưởng cái ông sau thủ trưởng mất việc. Thế cho nên là có những cái chuyện là phải tính, phải làm nó khác đi. Và cái kiểu của Đài Loan thì thực ra nó là như anh trong quá trình anh cũng nói rồi, là đi từ cực đoan này đến cực đoan khác. Từ cái chỗ rằng là thầy là tất cả, hiệu trưởng là tất cả, học trò chẳng là cái gì, giáo sư chẳng là cái gì. Rồi đảo lại là học trò là tất cả, giáo sư chẳng là cái gì, và hiệu trưởng lại càng chẳng là cái gì. Là hai con đường, hai cái đó đều sai hết. Vậy thực ra trong một trường đại học thì sinh viên quan trọng, nhưng mà giáo sư cũng quan trọng chứ, quan trọng ngang với sinh viên chứ. Nếu bây giờ trước đây đặt giáo sư trên sinh viên thì hỏng, nhưng mà bây giờ đặt sinh viên trên giáo sư thì cũng hỏng thôi. Hai cái đó phải cân bằng, cái lực lượng đó phải cân bằng. Thì cũng như trong một xã hội thôi, dân quan trọng mà lãnh đạo cũng quan trọng. Nếu mà mình, tất nhiên nếu mà dùng liệu pháp sốc ấy, thì hiện nay là ví dụ như là lãnh đạo nắm hết mà dân chẳng có cái quyền gì, thì bây giờ phải làm sốc, tức là đảo ngược lại để cho dân có quyền mà lãnh đạo chẳng có cái gì, rồi là nó tự nó điều chỉnh đến cái chỗ trung bình là vừa ấy. Thì làm như thế thì xã hội rất rối, rất là loạn, và Việt Nam không chấp nhận được cái đó. Thế và vẫn phải tìm cái cách đi ở giữa mà làm. Tôi ví dụ hôm nay là lần đầu tiên tôi đến IELTS của anh Trần Thế Trung, thì tôi rất thích cái không khí, cái cung cách, rồi là những cái quy định, những cái điều nội quy ban đầu mà anh trưng ra. Cái đó rất tốt, rất cần phải làm việc nó có nề nếp, đúng giờ giấc, mọi sự quy định rõ ràng, quyền lợi, trách nhiệm vân vân. Thế nhưng mà thực ra ấy, để mà làm được những cái đó phải có đủ điều kiện. Ở các nước người ta làm rất chặt chẽ nhưng mà người ta có đủ điều kiện cho cái việc làm đó. Nhưng mà ở đây thì hình như chưa đủ điều kiện. Tôi ví dụ chẳng hạn như là anh quy định rằng là nước ở ngoài ai muốn khát thì ra ngoài uống. Thế thì cái phòng nó phải rộng rãi, cái chỗ đi ra đi vào nó phải dễ. Chứ đây có khát đến mấy chứ nữa ai dám đứng dậy để đi ra ngoài, bởi vì đâu có chỗ mà đi ra, đâu có lối mà đi ra. Thế cho nên là nó phải đồng bộ. Nó phải đồng bộ, chứ cái giáo dục nó cũng phải là làm cách đồng bộ.
Thế thì chúng ta đưa ra rất nhiều biện pháp, nhưng mà để làm được thì quả nhiên là rất khó. Sau cái bài của tôi ở trên Lao động vừa rồi thì rất nhiều người nói rằng là những điều anh nói cũng không phải là cái gì mới, chỉ tổng hợp lại và nói thay, nói anh nhiều mạng, anh nói thay mọi người thôi. Thế nhưng mà cái điều quan trọng không phải là 4 cái căn bệnh đó, mà là vấn đề là đó 4 căn bệnh đó là bệnh của toàn xã hội. Bây giờ phải giải quyết toàn xã hội trước, xong mới giải quyết đến giáo dục. Nhưng mà thực ra cái cách làm đó thì lại cũng không ổn. Tôi cho rằng là bất cứ một cái căn bệnh gì, bất cứ một cái thực trạng gì đều phải và đều có thể giải quyết từ hai hướng, từ trên xuống nếu mà trên mạnh, hoặc là từ dưới lên nếu dưới mạnh. Chứ còn nếu cứ chờ giải quyết xong trên thì chẳng biết đến bao giờ. Mà trên lại cứ chờ dưới thì cũng chẳng biết đến bao giờ, hai bên đều phải chủ động. Và như vậy thì nó vẫn là cái vấn đề âm dương, tức là âm và dương phải quân bình với nhau, phải cùng nhau hợp tác với nhau, trên và dưới hợp tác với nhau, thầy và trò hợp tác với nhau, và nhà trường và xã hội phải hợp tác với nhau. Nhưng nhà trường làm một đằng thì xã hội quay lưng lại một nẻo, báo chí cứ việc là nói tăng mạng, cứ việc là bịa đặt ra để nói thì làm sao mà giáo dục được học trò, vân vân và vân vân. Đại khái cho tôi có một vài cái ý tưởng như vậy xin phát biểu có tính cách là khơi mào.